Trọng sinh về thập niên 90 để phá hỏng đám cưới của chị cả. Con đã bảo mẹ tăng tiền sính lễ lên đến 5.000 tệ. Kiếp trước, sau khi chị cả đi xem mắt rồi kết hôn, cứ ngỡ là gả cho một người thành thật. Sau khi cưới, gã chồng lại ngoại tình và bạo hành gia đình, cuối cùng bị đánh đến mất. Vậy thì quyết định như thế đi. Sính lễ là 1.888, 1.800. Trong thôn này chẳng có cô gái nào mà có tiền sính lễ cao đến vậy. Phen này phát tài to rồi. Bà ấy đang rất hưng phấn thì một giọng nói không đúng lúc vang lên. Con thấy hơi ít. Chút sính lễ thế này, ngay cả một chiếc xe máy cũng không mua nổi. Con nít con nôi thì biết cái gì. Bố con bán mạng cả năm cũng chưa chắc kiếm được con số này đâu. Đi, người lớn đang nói chuyện. Trẻ con đừng có xen mồm vào. Thím Trương không muốn có người phá hỏng mối hôn sự này. Bởi vì nếu thành công, bà ấy sẽ nhận được một khoản tiền hồng bao không nhỏ. Mợ à, mợ mới là người không hiểu đấy. Năm xưa chính nhờ tiền sính lễ của mẹ con và mấy gì mới giúp cậu xây được nhà to rồi giúp mợ về đấy. Bây giờ em trai con, chẳng lẽ không phải dựa vào sính lễ của ba chị em con để xây nhà mua xe sao? Mợ bỗng chốc cứng họng, chẳng nói nên lời. Ở trong thôn chúng ta, anh rể đều phải xây cho em vợ một căn nhà lầu 2 tầng. Anh làm được chứ? Câu này vừa nói ra, sắc mặt mẹ của nhà trai tối sầm lại. Hơn 1.800 tiền sính lễ là không hề ít đâu. Quanh vùng này đây là mức cao nhất rồi đó. Không ngờ nhà này lại sư tử ngoạm như vậy. Người đàn ông kia cũng không nói gì, chỉ lặng lặng cúi đầu ăn cơm. Bầu không khí lập tức trở nên gượng gạo. Bữa cơm kết thúc, hai bên ngầm hiểu ý mà chào tạm biệt. Mai Mai à, cái con bé này thật là không biết điều. Một mối hôn sự tốt như vậy lại bị con phá hỏng rồi. Mối hôn sự này tốt ở chỗ nào chứ? Bảo họ giúp đỡ em vợ một chút mà cũng không chịu. Đám cưới này thà không kết còn hơn. Người ta đưa 1.800 tệ tiền sính lễ còn chê ít sao? Hơn nữa, đợi sau này Đào Đào gả qua đó, có giúp đỡ Thông Thông hay không, chẳng phải đều do Đào Đào, người làm chủ cái nhà đó quyết định sao? Cứ phải nhắc đến mấy chuyện này vào lúc này, chẳng phải là làm người ta thêm bực mình sao? Trương Đại Tẩu tức giận hất tay. Đi rồi, hình như con làm mợ giận rồi mẹ ơi. Con không cố ý đâu. Hay là để con quay lại xin lỗi nhà người ta nhé. Cứ nói là chuyện của Thông Thông sau này không cần họ lo. Xin lỗi cái gì? Không kết thì thôi. Thật sự tưởng điều kiện nhà họ tốt lắm chắc. Chị con cũng có phải gái già đâu. Một nhà có con gái, trăm nhà đến cầu. Mẹ chẳng việc gì phải vội. Lý Mai Mai mỉm cười nhẹ. Kế hoạch đã thành công. Cô biết ngay mà. Chỉ cần liên quan đến lợi ích của con trai là mẹ cô lại dễ dàng phản ứng gay gắt. Trên đường về, Trương Tú Lan cứ lải nhải không ngừng suốt cả đoạn đường. Lúc thì phàn nàn mợ không đáng tin, lúc thì chê bai nhà trai keo kiệt. Tóm lại là chê trách suốt đường đi. Cuối cùng thậm chí còn quay sang khen ngợi Lý Mai Mai, bảo cô làm rất tốt. Mấy ngày tiếp theo, Lý Mai Mai bỏ ngoài tai mọi chuyện, chuyên tâm vào việc học hành, làm thêm giờ thêm buổi. Cuối cùng cũng học xong đống tài liệu ôn tập đã mua về. Mục tiêu của cô là trường điểm cấp 3 của huyện Bình Xuyên. Không dám lơ là một chút nào. Lý Mai Mai thầm nghĩ chị cả đi làm thuê ở miền Nam chỉ được 200 tệ một tháng, đã vậy còn rất mệt. Suy đi tính lại, Lý Mai Mai quyết định bày sạp bán lẩu xiên. Ở thời đại này, lẩu xiên chắc mới vừa xuất hiện thôi. Món này thực sự trở nên phổ biến ở thị trấn của họ cũng phải tầm năm 1995 rồi. Có thể nói là làm mưa làm gió khắp thị trấn nhỏ. Giới trẻ không ai là không thích món này cả. Nếu cô có thể là người tiên phong thì chắc chắn sẽ kiếm được không ít tiền. Vì vậy, Lý Mai Mai đã đặc biệt mua đủ loại gia vị về, bắt đầu thử nghiên cứu để tránh bị thất bại. Chẳng qua chỉ là thử nghiệm tỷ lệ gia vị hết lần này đến lần khác, để tìm ra một công thức đơn giản nhất. Sau này cứ thế mà làm theo để nấu nước dùng. Trên bàn ăn, mọi người thấy một nồi nước dùng lớn đặt trên bàn, cũng không cảm thấy có gì bất thường. Bởi vì 2 ngày nay, lúc nào cũng thấy Lý Mai Mai sau khi từ trấn trở về là lại hí hoáy làm cái thứ này, có vẻ như đang nghiên cứu loại canh nào đó. Nhưng hôm nay có điểm khác là trong nồi có vài xiên thịt đã được dọn lên bàn ăn. Chắc chắn là ăn được rồi. Mọi người đều không để tâm mấy, cứ ngỡ là Lý Mai Mai mua ở trên trấn về, nên liền trực tiếp cầm lên ăn luôn. Chị ơi, xiên thịt này là món gì vậy? Ngon quá đi. Lý Mai Mai không nói lời nào, vẫn lặng lẽ quan sát phản ứng của người nhà. Ngon thật, nhưng có hơi cay một chút. Chị đã từng thấy món này ở Quảng Châu rồi, nhưng ở chỗ chúng ta vẫn chưa có. Em gái, em chưa từng đi xa bao giờ, sao lại biết món này hay vậy? Thật là không thể tin nổi. Quan trọng là mùi vị cũng rất ngon, còn ngon hơn trên thành phố nhiều. Nếu đã thích ăn thì ngày mai lên trấn mua thêm một ít về đi. Thịt nướng hả? Mấy ngày không lên trấn mà đã thịnh hành món này rồi sao? Mấy thứ này đều là con tự làm đấy. Nếu mọi người đều thấy ngon
Vậy thì để chị cả đừng đi làm thuê ở ngoài nữa, mà ở lại trấn làm công việc kinh doanh này. Lý Đào Đào không lên tiếng. Kể từ trước Tết, sau khi chứng kiến tốc độ kiếm tiền từ việc bán hàng rong, chị ấy cũng muốn làm chút kinh doanh nhỏ, nhưng mãi vẫn chưa có ý tưởng nào hay. Không ngờ cô em gái lại lẳng lặng nghĩ ra được món này. Trong lòng chị ấy bắt đầu có chút dao động. Nói là làm ngay à? Con tưởng làm ăn dễ dàng thế sao? Con lấy vốn ở đâu ra? Suốt ngày rảnh rỗi sinh nông nổi. Mẹ nói cho con biết, bỏ ngay cái ý định đó đi cho sớm. Chẳng phải là vì tiền học phí vẫn chưa có sao? Nếu không con rảnh đâu mà bày ra cái này. Vẫn còn một thời gian nữa mới nhập học, con phải nghĩ cách kiếm tiền chứ. Trương Tú Lan đã yên tâm hơn. Chỉ cần vẫn còn thiếu tiền học là được. Đến lúc đó, trực tiếp bắt Lý Mai Mai đi làm thuê cùng con gái lớn. Cho đời trừng mắt khi ở nhà, chuyên bày trò rắc rối. Trở về thập niên 90, tôi bỏ ra 100 tệ mua than vào lò, bắt đầu bán lẩu xiên. Chuẩn bị thuê một căn nhà trên trấn để tiện làm ăn. 8 tệ thì đắt quá nhỉ? Hay là chúng ta đừng thuê nữa? Chị à, sau này em có thể ở ký túc xá. Chỗ này sau này để chị ở nhé. Đỡ phải chạy đi chạy lại phiền phức. Việc kinh doanh lẩu xiên của chúng ta chủ yếu dựa vào chị đấy. Lý Đào Đào suy nghĩ một lát rồi hạ quyết tâm. Chị ấy quyết định không đi miền Nam làm thuê nữa. Thứ nhất, chị ấy phải giúp em gái kiếm tiền học. Thứ hai, lẩu xiên thực sự kiếm được không ít. Chỉ cần chăm chỉ chịu khó thì sẽ kiếm được nhiều hơn mong đợi. Dọn dẹp đồ đạc xong, hai chị em đi bộ về nhà. Trước cửa nhà, Lý Hồng Binh đang định đi đón hai chị em. Thấy hai cô con gái đi tay không trở về. Chẳng lẽ đồ đạc vứt hết rồi sao? Chưa kịp để ông hỏi, Trương Tú Lan đã đi ra. Cái thứ đó có ai ăn không? Làm ăn thế nào? Cũng được, nhưng món hơi ít. Chỉ kiếm được 20 tệ. Trương Tú Lan biết đứa thứ hai giờ danh mà lắm. Thấy Lý Đào Đào gật đầu, liền ngay lập tức cười tươi như hoa. Tốt, tốt, mẹ biết là sẽ được mà. 20 tệ là không ít đâu. Lẩu xiên tuy không kiếm nhiều bằng bán câu đối, nhưng may là ổn định, có thể bán được quanh năm suốt tháng. Trương Tú Lan nhẩm tính trong lòng. Mỗi ngày 20 đồng, một năm hơn 300 ngày. Đó chẳng phải là hơn 7.000 đồng sao? Còn giỏi hơn đứa cháu gái lớn của bà ta nhiều. Mẹ, đây là 40 đồng. Dựa theo những món lần trước, lần này mẹ mua nhiều thêm một chút. Ngày mai chúng con cũng có thể kiếm thêm được một ít. Khóe miệng Trương Tú Lan cười tươi không khép lại được. Bà ta thầm nghĩ, củ cải rau xanh các thứ thì ruộng nhà mình có sẵn, chỉ cần đi mua một ít nội tạng, lần này lại có thể ăn bớt được mấy đồng tiền thừa rồi. Tính toán như thế, một tháng bà ta cũng có thể lén giữ lại được mười mấy 20 đồng. Có thể mua cho Thông Thông ít quần áo đẹp rồi. Mẹ, con nghĩ kỹ rồi. Năm nay con sẽ không đi làm thuê xà nữa. Con quyết định ở lại trấn bán lẩu xiên. Những lời này khiến Trương Tú Lan không kịp trở tay. Bà ta nhíu mày, theo bản năng định từ chối, mắng Đào Đào một trận, nhưng vừa chuyển ý nghĩ. Đứa lớn làm lụng vất vả cả năm, mới mang về được hơn 1.000 đồng. Trước đây thấy thế là nhiều, nhưng so với thu nhập ổn định của lẩu xiên thì chẳng đáng để mắt tới. Điểm quan trọng nhất chính là đứa lớn nghe lời hơn. Chỉ cần nó tiếp quản việc kinh doanh lẩu xiên, đến lúc đó tiền kiếm được sẽ càng dễ dàng chui vào túi của bà ta. Được rồi, vậy con cứ làm trước đi, để xem hiệu quả thế nào. Lý Đào Đào như chút được gánh nặng. Chị ấy cứ tưởng mẹ sẽ nổi trận lôi đình. Lần đầu tiên thấy mẹ dễ tính như vậy. Nhân lúc Trương Tú Lan ra ngoài mua đồ, Mai Mai không để tay chân nghỉ ngơi, bắt đầu rửa những chiếc xiên tre mang về. Chị, để em giúp mọi người một tay. Lý Thông Thông cũng chẳng màng đọc sách, thấy chị ba cũng ra giúp rồi. Kẹo mang về nó cũng đã ăn rồi. Nếu lần này còn lười biếng nữa, biết đâu lần sau có đồ ngon sẽ không có phần của nó. Nghĩ đến dáng vẻ chị hai hung dữ từ chối mình, hắn rụt cổ lại. Lệ mẹ chạy theo phụ giúp một tay. Bốn chị em bận rộn trong không khí hòa thuận. Đúng là chuyện hiếm thấy. Lúc này, Lý Vũ Đình ở nhà bên cạnh đi ngang qua cửa. Chị ta đẩy vali hành lý, đang chuẩn bị lên huyện bắt xe để lên tỉnh, sau đó đi tàu hỏa tới Quảng Châu. Chị ta thấy mấy người bên trong đều vây quanh chậu gỗ, rửa mấy cái xiên tre, trông bẩn thỉu nhếch nhác, chẳng biết đang bày vẽ cái gì nữa. Lý Mai Mai, tôi hỏi em lần cuối, có muốn theo tôi lên thành phố kiếm tiền lớn không? Thôi không cần đâu chị Vũ Đình, chị ở thành phố kiếm nhiều tiền vào nhé. Thuận buồm xuôi gió, chị ta đã nổi giận, không ngờ bản thân đã hạ mình lần nữa, mà đổi lại vẫn là sự từ chối của đối phương. Đúng là không biết tốt xấu. Vừa hay lúc này xe máy đến đón chị ta cũng tới. Thấy chưa, đây là xe máy đấy. Đã được ngồi bao giờ chưa? Chỉ giỏi khoác lác. Mấy cái xiên tre đó, tôi thấy cả đời các người cũng chẳng mua nổi đâu. Lý Mai Mai khẽ nhíu mày.
Cô thầm nghĩ, xem ra người chị này đã bị sự phồn hoa nơi thành thị làm cho thay đổi quá nhiều rồi, dần dần đánh mất bản tâm. Trong lời nói lúc nào cũng coi thường người nông thôn. Hơn nữa cũng đều là đi làm thuê. Tại sao chị họ lại có thể phất lên như thế? Trong khi chị cả mỗi tháng chỉ được 200 tệ. Luôn cảm thấy có gì đó không đúng, nhưng lại không nói rõ được là gì. Có tiền thì ghê gớm lắm chắc. Những lời nói của Lý Vũ Đình không hề ảnh hưởng đến tâm trạng của mấy anh chị em. Rửa xong xiên tre lại bắt đầu xiên thịt. Con phải nấu nước dùng, bận rộn đến túi bụi. Đào Đào, Mai Mai, khi nãy mẹ quên hỏi, dụng cụ bán hàng hôm nay của các con đâu rồi? Sao không thấy mang về? Con để ở nhà bạn học rồi, để đỡ bắt bố phải chạy đi chạy lại mỗi ngày, mệt lắm. Lý Mai Mai không kể chuyện này với Trương Tú Lan. Nếu nói là đã thuê phòng, em là Trương Tú Lan sẽ lại chiếm lấy mất, rồi lại mắng cô tiêu xài hoang phí. Các con cũng thật là, cái lò đó có quý báu gì đâu mà không sợ bạn học con lấy dùng mất sao? Sáng sớm hôm sau lại tiếp tục lên đường. Trong tháng Giêng, trên trấn vẫn náo nhiệt lạ thường. Lý Đào Đào vội vàng nhóm lò cho cháy lên, bắt đầu đun nồi nước. Khách hôm nay so với hôm qua còn đông hơn. Hôm nay thế nào rồi? Người ăn có đông không? Lý Mai Mai làm sao không biết ý của Trương Tú Lan chứ? Chẳng qua là quan tâm xem kiếm được bao nhiêu tiền thôi. Hôm nay cũng khá lắm ạ, kiếm được 40 đồng, khá thật đấy. Sao hôm nay lại kiếm được nhiều thế? Con với chị trên đường đi cứ lo lắng về chuyện nguyên liệu. Không ngờ mẹ đã mua về từ sớm rồi. Cảm ơn mẹ, chỗ này hết bao nhiêu tiền à? Con gửi lại mẹ, giống như hôm qua thôi. Đưa 40 đồng là được rồi. Mẹ, đây là 45 đồng ạ. 2 ngày nay mẹ vất vả rồi. Trương Tú Lan vốn muốn nhìn kỹ số tiền trong túi con gái. Nghe thấy 45 đồng thì ngẩn người ra. Ngay sau đó thầm vui trong lòng. Bà ấy thầm tính toán, chỗ nguyên liệu hôm nay cũng giống hôm qua. Bà ấy chỉ tốn có 36 đồng, bỏ tối riêng được 4 đồng, lại còn được thêm 5 đồng tiền công vất vả nữa. Nói cho cùng gừng càng già càng cay. Con gái sao có thể là đối thủ của mẹ được chứ? Bà ấy liếm ngón tay, không thể chờ đợi được nữa mà bắt đầu đếm tiền. Ngày hôm sau tuy đã có nguyên liệu mới, nhưng cũng chỉ kéo dài thời gian bán hàng thêm được 3 tiếng. Tuy rằng kiếm thêm được hơn 200 đồng, cả ngày kiếm được tổng cộng hơn 600 đồng. Bắt phải bán liên tục đến 4 giờ chiều mới bắt đầu dọn hàng. Không phải là mệt mỏi bình thường đâu. Mai Mai, em nói ngày mai có bàn rồi là tốt rồi. Chúng ta có nên mua thêm một cái lò nữa không? Nếu không sẽ ảnh hưởng đến việc kinh doanh quá. Chị cả cuối cùng cũng chịu chi tiền rồi. Phải dám đầu tư thì mới kiếm được nhiều tiền hơn chứ. Hai chị em vừa mới bê đồ về đến nơi thì thấy trước cửa nhà thuê có một ít đồ lặt vặt. Đôi mắt Lý Mai Mai sáng rực lên. Cô ấy thế mà lại nhìn thấy mấy cái lò trong đống đồ lặt vặt đó. Dì chủ nhà ơi, dì đang làm gì thế à? Mấy thứ này không cần nữa. Hesi, lão già chết tiệt. Họ hàng chuyển nhà nên chúng tôi đem xử lý bớt đống này. Dì nói xem, hai thân già này cũng chẳng dùng đến. Ngoài mấy người thu mua đồng nát ra thì ai mà thèm mấy thứ này chứ? Hay là dì bán hai cái lò sắt này cho cháu đi, tính cho dì 20 tệ một cái, được không ạ? Dì chủ nhà vừa nghe thấy chuyện tốt thế này liền kìm nén niềm vui lại, cố tỏ ra miễn cưỡng nói 20 thì 20 vậy. Đợi đến khi rửa sạch lò sắt, Mai Mai mỉm cười. Đúng là mới đến 99%. Ngoài lớp bụi trên bề mặt và một chút xì xét ra thì hoàn toàn không ảnh hưởng đến việc sử dụng. Chị nói xem, nếu dì chủ nhà mà biết, liệu tối nay có mất ngủ không nhỉ? Vẫn quy tắc cũ, vẫn là mua nguyên liệu ở chợ rồi chuẩn bị xong xuôi, mới lết cái thân mệt mỏi về nhà. Làm việc cường độ cao suốt 2 ngày liên tiếp, thân hình nhỏ bé của Lý Mai Mai có chút chịu không thấu. Lý Đào Đào thì khác. Chị ấy đã quen với việc làm lụng rồi, nên việc bán lẩu xiên đối với chị ấy mà nói thì quá đỗi nhẹ nhàng. Trương Tú Lan híp mắt cười nhìn hai chị em đang ngồi ăn cơm. Này, nói cho mẹ biết nhé, hôm nay tụi con kiếm được 50 tệ đấy. Sao mà ngày nào cũng kiếm được nhiều hơn thế? Cứ đà này, chẳng lẽ nhà mình sắp thành hộ vạn tệ sao? Hai đứa không được lừa mẹ đâu đấy. Thành thật khai báo xem nào. Thấy hai chị em cùng lúc gật đầu, Trương Tú Lan lúc này mới tin. Bà ta nghĩ đến đạo lý thả dây dài câu cá lớn, nên cũng không vội vàng đòi tiền ngay. Mẹ quyết định rồi, Mai Mai con cứ đi học đi. Việc bán lẩu xiên cứ giao cho chị cả của con. Mẹ ủng hộ các con hết mình. Trong lòng Trương Tú Lan hiểu rõ, học phí bà ấy tuy sót tiền, nhưng bà ấy càng sợ ép đứa thứ hai quá mức sẽ làm điều làm hỏng luôn việc kinh doanh lẩu xiên. Dù sao đi nữa, đứa thứ hai mới là trụ cột kiếm tiền. Mấy ngày tiếp theo, thu nhập rất ổn định, cơ bản đều duy trì ở mức khoảng 600 tệ. Lợi nhuận tuy không tăng thêm, nhưng nhờ có thêm bếp than
Hai chị em mỗi ngày đều có thể nghỉ sớm, tương đương với việc mỗi ngày chỉ cần làm việc nửa ngày. Nhưng công việc chuẩn bị ở nhà cũng chẳng nhẹ nhàng gì. Con cảm thấy mình còn mệt hơn cả bố nữa. Tiền nhiều quá cũng là chuyện phiền lòng. Chỗ nào cần giấu đều đã giấu rồi. Hiện tại trong tay đã có gần 5.000 tệ tiền lẻ rồi. Nếu không nghĩ cách, sớm muộn gì cũng bị Trương Tú Lan phát hiện. Lý Mai Mai quyết định đã đến lúc phải làm một chiếc thẻ ngân hàng. Nhưng chưa đủ tuổi cần có người lớn đi cùng. Tìm Trương Tú Lan ư? Thế thì chắc chắn không được. Lý Hồng Binh thì thôi đi. Ông ấy không giữ được bí mật. Khi Lý Mai Mai đem ý định này nói cho Lý Đào Đào, Lý Đào Đào kịch liệt từ chối. Trước đây giúp em bao che, nói dối là kiếm được ít tiền còn chấp nhận được. Lần này lại còn muốn chị giả làm người giám hộ cho em. Chị sợ bị lộ tẩy lắm. Đến lúc đó nếu bị bố mẹ biết được, chắc chắn sẽ không xong đâu. Thấy chị cả cứng đâu. Lý Mai Mai dứt khoát dùng kế khích tướng. Chị cả, nếu chị không đồng ý, vậy thì số tiền này đều để hết vào sổ tiết kiệm của chị nhé. Dù sao trong đó cũng có một nửa của chị mà. Lý Đào Đào vội vàng lắc đầu. Chị ấy làm sao mà kiếm được nhiều tiền như thế? Đều là công lao của em gái. Cho dù chị ấy có bỏ công sức thì cũng thấy đó là việc người làm chị nên làm, chứ chưa từng nghĩ đến chuyện báo đáp. Mỗi tháng cầm vài trăm tệ là tốt lắm rồi, đâu dám đòi cả mấy nghìn tệ. Thật là quá phóng đại rồi. Đắn đo mãi, Lý Đào Đào cũng đã đồng ý, nhưng vẫn còn chút lo lắng. Nhân viên ngân hàng sẽ không phát hiện ra chứ? Không đâu, lúc đó chị cứ phối hợp với em, chắc chắn sẽ thành công. Nhìn dáng vẻ thề thốt chắc nịch của em gái, trong lòng Lý Đào Đào cũng yên tâm hơn một chút. Lý Mai Mai lẳng lặng len lấy sổ hộ khẩu của gia đình, rồi mới đi đến ngân hàng. Thị trấn Bảo Tháp chỉ có một ngân hàng bưu điện, nhưng lại phải đáp ứng nhu cầu giao dịch của cả thị trấn. Mỗi ngày số người đến làm thủ tục cực kỳ đông. Thời này cũng chưa có hệ thống xếp hàng gọi số, chỉ có thể đứng xếp hàng kiên nhẫn chờ đợi. Đến lượt hai người họ làm thủ tục. Đúng như những gì Lý Đào Đào lo lắng, người ta hoàn toàn không làm thủ tục cho trẻ vị thành niên. Nếu muốn làm thì xin mời người giám hộ là bố hoặc mẹ đến ký tên. Thấy nhân viên sắp sửa làm cho người tiếp theo, đôi mắt Lý Mai Mai đỏ hoe nói, bố mẹ cháu sức khỏe không tốt, không thể đi đường xa được. Bình thường đều là chị cháu chăm sóc cả gia đình. Cháu cũng sắp lên cấp 3 rồi. Sổ tiết kiệm là cách duy nhất để gia đình gửi sinh hoạt phí cho cháu. Mong các cô các chú giúp đỡ cho. Ánh mắt của nhân viên ngân hàng trở nên rất phức tạp. Nhìn về phía Lý Mai Mai, ánh mắt dành cho hai chị em từ sự lạnh lùng ban nãy chuyển thành vô cùng cảm thông. Cũng không nói thêm lời thừa thãi nào nữa, cầm lấy sổ hộ khẩu để đối chiếu thông tin, bắt đầu làm thủ tục. Quy trình làm thẻ rất đơn giản, khoảng chừng 5 phút, cuốn sổ tiết kiệm của Lý Mai Mai đã làm xong. Nhưng ở phần nộp tiền, phải mất đến nửa tiếng đồng hồ mới đếm hết được một túi tiền lẻ. Lý Mai Mai chỉ giữ lại vài trăm trong người để làm vốn dự phòng thường ngày. Không chỉ nhân viên ngân hàng tò mò gia đình của hai cô gái trước mặt làm nghề gì, mà ngay cả những người đang xếp hàng trong sảnh cũng kinh ngạc đến rớt cả hàm. Họ đa số đều là người từ các thôn làng phía dưới. Có những người cả đời cũng chưa từng thấy nhiều tiền một lúc như thế này. Nhìn vào con số 4.000 tệ trong sổ tiết kiệm, Lý Đào Đào cứ nhìn đi nhìn lại mãi. Mai Mai, em mau nhéo chị một cái đi. Chị không nằm mơ đấy chứ? Số tiền này có thể mua được một căn nhà nhỏ trên trấn rồi đấy. Là thật, đúng là thật rồi. Từ khi bán lẩu xiên đến nay, cũng mới chỉ được 11 ngày thôi. Kiếm được nhiều tiền thế này đúng là như đang mơ vậy. Chớp mắt một cái là sắp khai giảng rồi. Hiện tại có cô và đại tỷ hai người, ngày nào cũng mệt như cún vậy. Đợi sau khi cô đi học, một mình đại tỷ em là sẽ mệt chết mất. Phải tìm người giúp đỡ thôi. Tìm ai bây giờ? Khi về đến nhà thuê, thấy hai vợ chồng chủ nhà đang ngồi trước cửa trò chuyện với người khác, đôi mắt của cô bỗng sáng rực lên. Hai người lớn tuổi này giúp một tay, làm chậm mà chắc chắn có thể đảm đương được. Dì chủ nhà ơi, cháu muốn bàn với dì chuyện này. Dì cũng thấy rồi đó, ngày nào bọn cháu cũng phải rửa rau thái rau, xin đống rau này lại, thực sự là bận không xuể. Dì có thể giúp bọn cháu một tay được không? Giúp đỡ có trả tiền công ạ? Đây là 20 tệ tiền mua nguyên liệu, còn 3 tệ này là tiền công của dì và chú ạ. Hai người họ sững sờ, không dám tin lại có chuyện tốt như vậy. Phải biết rằng hiện tại họ không có việc làm, mỗi ngày đều không có lấy một xu thu nhập. Tất cả đều dựa vào con cái phụng dưỡng. Một ngày chỉ việc rửa rau, bận rộn một chút mà có 3 tệ, một tháng là được 90 tệ, bằng nửa tháng lương của một thanh niên rồi. Đối với họ mà nói, số tiền này tuyệt đối không hề ít. Cô bé, cháu có thể quyết định được không? Tất nhiên rồi ạ. Cháu có một yêu cầu, đó là nhất định phải rửa thật sạch ạ. Phải giữ gìn vệ sinh cho tốt.
Sau này còn phải phiền hai bác nhiều. Cứ yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ làm tốt việc cho cháu. Lý Đào Đào tuy không nỡ tiêu số tiền này, nhưng cũng hiểu rằng chỉ dựa vào một mình cô thì tuyệt đối không làm xuể. Có hai người lớn giúp một tay, chị ấy cũng có thể nhẹ nhõm hơn đôi chút. Chơi còn sớm, Lý Mai Mai dặn dò xong, vợ chồng chủ nhà liền kéo Lý Đào Đào ra phố. Không ngờ Lý Mai Mai lại kéo chị ấy đến nơi bán xe đạp. Mai Mai, giá của một chiếc xe đạp chị ấy cũng biết, không hề rẻ chút nào. Chị ấy chưa từng chi tiêu khoản nào lớn như vậy. Chúng ta có tiền mà, sợ gì chứ? Có xe đạp rồi lên trần sẽ thuận tiện hơn nhiều, đỡ phải đi bộ tới lui lãng phí thời gian. Thời đại này xe đạp hiệu Phượng Hoàng là bán chạy nhất. Ông chủ cửa hàng xe đạp thấy có người đến xem, liền nhanh chóng ra tiếp đón. Trấn Bảo Tháp thật sự quá nghèo, việc kinh doanh không được như mong đợi. Ban ngày căn bản chẳng có mấy ai ghé vào, dù khách vào là hai cô gái trẻ. Ông ấy cũng không hề lơ là. Ông chủ, có thể giới thiệu cho chúng cháu về xe đạp được không? Ông chủ giải thích vô cùng chi tiết. Loại đắt nhất hơn 1.000 tệ, loại rẻ nhất hơn 100 tệ. Chọn qua chọn lại, cuối cùng cô đã chi 350 tệ để mua một chiếc xe đạp. Chất lượng thì miễn bàn, tuyệt đối có tâm. Lý Đào Đào suốt quá trình không dám nói câu nào. Cùng họ Lý, Mai Mai còn kém cô vài tuổi, sao làm việc lại giỏi hơn cô nhiều thế nhỉ? Chị ấy cũng muốn lái xe, nhưng lại không biết đi, nên đành phải ngồi ở yên sau. Xe đạp rất vững, gió thổi tung bay mái tóc Lý Đào Đào. Thật không ngờ nhà mình cũng có xe đạp rồi. Sau này ấy à, còn có cả xe hơi nữa kia. Lý Đào Đào cười thầm. Em gái cũng biết bốc phét rồi đấy, nhưng cái sự bốc phét này chị ấy lại thích nghe. Hai chị em đạp xe nhanh chóng đã đến đầu làng. Sao mình lại quên mất mẹ nhỉ? Thấy chiếc xe đạp này chắc chắn bà ấy sẽ phát điên cho xem. Chị cả, chị đẩy xe đạp vào đống rơm giấu đi. Chúng con về rồi đây. Trương Tú Lan đang nói chuyện với mấy người thím trong làng. Tú Lan, nghe nói con thứ hai nhà bà đang làm ăn trên trấn hả? Thật hay giả vậy? Con thứ hai nhà tôi thông minh lắm. Nó đang bán đồ ăn vặt, mỗi ngày kiếm được 4-50 đồng đấy. 4-50 đồng à? Trời à, bà đang bốc phét đấy à? Không tin thì thôi. Con gái tôi về rồi kìa. Tôi phải về nhà nấu cơm đây. Lát nữa nói chuyện sau nhé. Bà ấy vội vàng đi ra bờ ruộng. Chưa đợi bà ấy kịp nói gì, Lý Mai Mai liền nói hôm nay kiếm được hơn 50 đồng. Nhưng sau này chắc không kiếm được nữa đâu. Ý con là sao? Câu này có ý gì hả? Cái gì mà không kiếm được nữa? Chẳng phải sắp khai giảng rồi sao? Con phải đi học. Một mình chị cả em là lo không xuể. Vậy thì con đừng đi học nữa. Thật ra trong mắt bà ấy, đi học cũng chỉ là để kiếm tiền thôi. Bây giờ đã kiếm được tiền rồi thì đi học còn có ích gì nữa. Nhưng không biết từ bao giờ, bà ấy ngày càng sợ đứa con gái này, đành phải nuốt ngược lời đó vào trong. Vậy thì để mẹ làm công việc kinh doanh này cho. Trong nhà còn mấy mẫu ruộng, một mình bố lo không xuể đâu. Chúng ta là nông dân, quan trọng nhất là không được quên gốc gác. Con nghĩ thế này, sau này chị cả sẽ ở trên trấn, mẹ chuyên trách việc thu gom nguyên liệu, sau đó gửi lên trên trấn. Như vậy, một mình chị cả chắc là sẽ lo liệu được thôi. Không được, giúp con thu mua ít thịt trong làng. Đã là giới hạn cuối cùng của mẹ rồi. Con còn muốn được đằng chân lên đằng đầu à? Sau này mỗi tháng con sẽ trả mẹ 30 đồng tiền lương. Ngoài ra chiếc xe đạp này cũng để mẹ đi nữa. Lý Đào Đào dắt chiếc xe đạp mới tinh trong đống rơm vào. Lúc này vừa vặn tới trước cửa nhà. Nhìn thấy chiếc xe đạp, Trương Tú Lan, Lý Hồng Binh cùng với hai đứa nhỏ khác thảy đều ngây người, mắt trợn tròn lên, vừa sờ vừa gõ vào chiếc xe đạp, giống như đang chiêm ngưỡng một tác phẩm nghệ thuật. Mẹ, đây là em gái bỏ tiền ra mua đấy, chắc tốn không ít tiền đâu nhỉ. Anh, nhà mình cũng có xe đạp rồi. Chiếc xe đạp này của hai đứa không phải đi ăn trộm đấy chứ? Đây là xe đạp hiệu Phượng Hoàng. Hóa đơn đều ở đây cả này. Vợ chồng Lý Hồng Binh cầm hóa đơn nghiên cứu nửa ngày. Mãi một lúc lâu sau mới tin chắc chiếc xe này đúng là mua thật. Hai đứa mỗi ngày chỉ kiếm được có chút xíu, lấy đâu ra tiền mà mua xe đạp? Hay là kiếm được tiền rồi giấu riêng? Định lừa tôi như con ngốc hả? Mấy ngày nay đúng là có kiếm được một ít tiền, trừ đi tiền học phí ra thì vừa vặn mua được một chiếc xe đạp. Chẳng phải là vì thấy mẹ và ba ngày thường vất vả sao? Muốn để hai người sau này đi ra ngoài đỡ cực hơn một chút. Trương Tú Lan vô cùng giận dữ. Trên hóa đơn ghi rõ rành rành là 350 tệ. Đó tận là 350 tệ đấy. Đủ cho cả nhà chi tiêu gần nửa năm rồi. Trời đánh thiệt chứ, biết thế thì mình đã nhẫn tâm hơn chút.
ép tụi nó đưa hết tiền ra cho rồi. Bác gái ngày nào cũng khoe khoang cái xe đạp. Mẹ chịu nổi không? Dù sao thì con cũng không chịu nổi đâu. Trương Tú Lan im lặng, trong đầu nhớ lại dáng vẻ của chị dâu, ngày nào cũng cười nhạo nhà họ nghèo. Bà ấy lại thấy tức không chịu được. Nếu mà chị dâu thấy nhà mình mua xe đạp, chắc là sẽ kinh ngạc tới chết mất. Mua thì cũng đã mua rồi, thì cứ coi như là tấm lòng của tụi nhỏ. Không phải bà cũng luôn muốn mua một chiếc sao? Thế này chẳng phải vừa khéo sao? Khéo cái gì mà khéo, trông cậy vào ông mười mấy năm trời mà có mua được đâu. Còn mặt mũi ở đó mà hùa theo. Còn hai đứa nữa, kiếm được tiền mà không biết đưa cho tôi. Sau này mà còn có chuyện như thế này nữa, thì đừng có mà về cái nhà này nữa. Lúc này Trương Tú Lan cũng đi tới bên chiếc xe đạp, bắt đầu ngắm nghía nó. Không ngờ nhà bà ta cũng có lúc có xe đạp để ngắm. Sau này còn ai dám bảo nhà bà ta nghèo nữa. Không đúng, Trương Tú Lan lập tức thay đổi sắc mặt. Đứa thứ hai có thể lừa bà ta một lần, thì sẽ có lần thứ hai. Chuyện cái xe đạp tôi không nói nữa. Mau đem hết số tiền còn lại ra đây cho tôi. Số tiền còn lại tiêu sạch rồi, vẫn còn lại một ít. Nhưng đó là tiền học phí và sinh hoạt của con, không thể đưa mẹ được. Nếu mẹ cứ ép, thì con không ngại công khai bí quyết làm lẩu xiên ra ngoài đâu. Một việc làm ăn kiếm ra tiền thế này, con tin chắc là không ai từ chối được đâu. Cùng lắm là con không kiếm khoản tiền này nữa. Con gái bà ta trước đây bướng bỉnh đã đành, hôm nay còn dám đe dọa bà ta. Đúng là không con người làm mẹ này ra gì. Lý Mai Mai không hề lay chuyển. Cô biết lần này nhất định phải đứng vững. Nếu không, một khi quyền chủ động rơi vào tay Trương Tú Lan, thì bản thân sẽ lại rơi vào vòng lặp bi kịch của kiếp trước. Hai bên đối đầu nhau một hồi. Rõ ràng là Trương Tú Lan không còn cách nào khác. Số tiền trong tay con cũng không nhiều, mẹ con lấy cũng chẳng có ý nghĩa gì. Chi bằng bây giờ hãy ủng hộ chị em con. Đợi sau này việc làm ăn lẩu xiên lớn mạnh rồi, chúng con mở một cửa tiệm, mẹ sẽ đứng tên làm bà chủ, mỗi ngày chỉ việc thu tiền thôi. Như vậy chẳng phải tốt hơn sao? Mở tiệm, làm bà chủ. Trương Tú Lan nghe mà mụ mị cả người. Cả cuộc đời bà ta chưa từng chặn đến được hai từ ngữ này. Không ngờ có ngày nó lại thành hiện thực trên người mình. Suy đi tính lại, cuối cùng bà ta cũng dịu giọng. Được rồi. Đúng là cái đức tính y hệt ông già mấy đứa. Mẹ bảo cho mấy đứa biết, sau này tiền kiếm được phải ngoan ngoãn nộp lên. Nếu không đợi đến lúc mấy đứa kết hôn, của hồi môn cũng không gom đủ đâu. Trương Tú Lan là hạng người nào chứ? Bà ta lập tức nhận ra đây là lời hứa suông của con gái. Nhưng nghĩ lại thì con gái dù có tiền thì chắc cũng không còn bao nhiêu. Cô ép nó đưa thì chỉ phản tác dụng thôi. Chi bằng cứ kệ nó trước đã. Nhớ đâu sau này nó làm bà chủ thật thì sao? Sống lại về thập niên 90, tôi dựa vào việc bán lẩu xiên mà kiếm đủ tiền học phí, không còn bị ép bỏ học để lặp lại kiếp trước bi thảm nữa. Cả một kỳ nghỉ đông không gặp, các bạn học đều có chuyện nói mãi không hết, chẳng hề chú ý đến sự xuất hiện của Lý Mai Mai. Hay đúng hơn là Lý Mai Mai ở trong lớp quá mờ nhạt, là một học sinh cá biệt trong lớp. Hầu như không ai muốn chơi với cô ấy, chứ đừng nói tới việc có người chào hỏi cô. Chỉ có duy nhất một người ngoại lệ, giơ tay chào Lý Mai Mai. Mai Mai, tớ cứ tưởng cậu không thích đi học nữa chứ. Một cô gái mặt tròn sáp lại gần, cười hi hi khóc lấy tay cô ấy. Lý Mai Mai cười có chút gượng gạo. Cô đang cố nhớ lại xem người này là ai. Nhớ ra rồi, cô gái này tên là Trần Quyên, là con gái của một công nhân ngoại tỉnh, thuê trọ ở trấn Bưu Tháp của họ. Hai người cũng chỉ mới tiếp xúc ngắn ngủi nửa học kỳ. Sau này khi cô ấy bỏ học, cả hai cũng mất liên lạc. Lúc này một giọng nói chói tai vang lên. Tớ cứ tưởng cậu đang đi bán hàng rong, không đi học nữa rồi chứ. Sao thế, kiếm đủ tiền học phí rồi à? Cô ngẩng đầu nhìn lên, thấy người bạn học đã gặp trên phố hôm trước. Quách Mỹ Mỹ, mọi người chắc vẫn chưa biết nhỉ. Lý Mai Mai lớp mình đang đi bán hàng rong đấy. Là bạn cùng lớp. Lát nữa tan học chúng ta đi ủng hộ cậu ấy nhé. Quách Mỹ Mỹ, cậu có ý gì hả? Bán hàng rong thì đụng chạm gì đến cậu à? Bán hàng rong mà không cho người ta nói à? Chẳng lẽ tiền học phí của cậu cũng là nhờ bán hàng rong mà có sao? Chi bằng cứ đi bán hàng luôn cho rồi. Đến trường làm cái gì chứ? Hoàn cảnh gia đình Trần Quyên cũng như tính cách cũng giống Lý Mai Mai, thật thà và ít nói. Đối mặt với thành tích ưu tú và sự khiêu khích của Quách Mỹ Mỹ đến người được thầy cô bạn bè yêu mến, nhất thời cô ấy không dám nói gì nữa. Lúc này các bạn học xung quanh cũng bắt đầu vây quanh xem náo nhiệt. Ai nấy đều mang vẻ mặt hả hê. Bạn đi học là để giết thời gian, chúng tôi đi học là để thay đổi vận mệnh. Nói chuyện không hợp thì nửa câu cũng thừa. Trần Quyên, đừng để ý cô ta. Câu này thà không nói còn hơn. Nói xong liền khiến các bạn học xung quanh cười rộ lên. Ha ha ha, tôi không nghe lầm chứ.
Sẽ biết lớp mà cũng đòi dùng trí thức thay đổi vận mệnh. Cười mất thôi. Lý Mai Mai à, vừa mới qua Tết xong. Bạn đừng tấu hài với chúng tôi được không? Bạn nói vậy làm người xếp hạng tư từ dưới lên như tôi thấy ngại quá. Lý Mai Mai mỉm môi. Từ nhỏ đến lớn, thành tích của cô ấy đều rất tốt. Nhưng từ năm lớp 8, Trương Tú Lang gây áp lực bắt cô nghỉ học, nên cô dần dần lơ là việc học. Dẫn đến kỳ thi cuối kỳ năm lớp 9, thành tích đứng thứ 3 từ dưới đếm lên trong lớp. Nhưng cũng chẳng sao. Bây giờ cô ấy quả thật có đủ bản lĩnh để nói câu đó. Cô không hề thấy ngại ngùng, mà kéo Trần Quyên ngồi xuống. Tiết đầu tiên buổi chiều là tiếng Anh. Đó là một cô giáo tình nguyện 30 tuổi về nông thôn dạy học. Lý Mai Mai nhớ rằng cả trường chỉ có duy nhất một giáo viên tiếng Anh này, khiến cho tiết tiếng Anh ở mỗi lớp đều rất ít. Mọi người đều vô cùng trân trọng thời gian trên lớp tiếng Anh. Đồng thời tiếng Anh cũng là điểm yếu khi đi học ở kiếp trước của cô. Đột nhiên cô cảm thấy sau lưng có người gõ mình. Một mẩu giấy nhỏ rơi trên cuốn sách của cô. Cô hiểu ngay là có người đang chuyển giấy cho mình. Thời học sinh thường xuyên xảy ra chuyện này. Ngay khi cô định mở ra xem, cô giáo tiếng Anh trên bục giảng liền lên tiếng. Lý Mai Mai, dù ở độ tuổi nào đi nữa, khi bị giáo viên gọi tên, đều sẽ có một nỗi sợ hãi bị chi phối. Lý Mai Mai vội vàng cất mẩu giấy vào hộc bàn, rồi đứng dậy. Em hãy đem những từ vựng ở trang đầu tiên này, đọc nối lại thành một câu. Cứ làm theo những gì cô vừa dạy, để xem em tiếp thu được bao nhiêu. Cô giáo tiếng Anh không hề vạch trần hành động của Lý Mai Mai. Nếu Lý Mai Mai không đọc được, thầy ấy đang dạy bảo, đồng thời cũng để cảnh cáo những học sinh không chịu nghe giảng. Lúc này cả lớp đều đang xem kịch hay, chờ xem Lý Mai Mai bị bẽ mặt. Lý Mai Mai nhìn qua từ vựng trong sách giáo khoa, chẳng có chút khó khăn nào cả. Cô đọc một cách vô cùng dễ dàng, thậm chí còn thuận miệng đọc luôn cả trang thứ 2. Thầy giáo tiếng Anh lộ rõ vẻ không tin nổi. Thầy nhớ tiếng Anh của Lý Mai Mai rất bình thường. Bình thường ngay cả việc đạt điểm trung bình cũng là vấn đề. Chỉ mới qua một cái Tết mà thay đổi lại lớn thế này rồi sao? Quan trọng nhất là phát âm cực kỳ chuẩn, có thể sánh ngang với giọng phát thanh viên. Nhưng các bạn cùng lớp đều tưởng Lý Mai Mai đang cố chấp, cứng đầu nói bừa. Vì trong đoạn cô vừa đọc, có rất nhiều từ mà họ chưa từng nghe qua. Từng người một biểu môi bắt đầu lẩm bẩm mỉa mai. Cười chất mất thôi. Đọc nghe cũng có vẻ giống đấy. Không biết đọc thì cứ bảo là không biết, cứ phải giả bộ lải nhải linh tinh, phát âm chẳng chuẩn chút nào. Mau im miệng đi. Lúc này từ trên bục giảng vang lên một tràng pháo tay. Em Lý Mai Mai, làm sao em làm được vậy? Cách đọc văn nói này thầy còn chưa dạy qua. Lẽ ra phải lên cấp 3 mới được học. Cái gì? Lý Mai Mai đọc đúng rồi sao? Thậm chí ngay cả tiếng Anh giao tiếp cấp 3 cũng học được luôn. Cả lớp đều chấn động. Chẳng phải Lý Mai Mai là học sinh rốt tiếng Anh sao? Sao giờ lại trở nên lợi hại thế này? Chẳng lẽ Tết này ngày nào cũng ở nhà gặm sách sao? Quách Mỹ Mỹ lại càng tức muốn chết. Vốn dĩ muốn xem Lý Mai Mai bị bẽ mặt, không ngờ cô lại nhận được lời khen ngợi của thầy giáo. Người thân ở nhà có đài radio ạ. Nghe nhiều nên cảm giác ngôn ngữ tốt lên một chút. Tổng không thể nói là do kiếp trước xem phim Mỹ mà học được chứ. Nhưng cho dù có nói ra cũng chẳng ai tin. Thầy giáo tiếng Anh nghe vậy rất ngạc nhiên. Không ngờ Lý Mai Mai lại khổ luyện như thế. Lúc trước khi thầy còn đang khổ học tiếng Anh, thầy cũng học theo cách này. Tiếc là điều kiện không được tốt lắm, chỉ có thể nghe đài. Sau khi Lý Mai Mai ngồi xuống, cô lấy tờ giấy ra để xem rốt cuộc là ai rảnh rỗi thế. Trên giấy viết Lý Mai Mai, chúc mừng năm mới, đã lâu không gặp. Phía sau còn vẽ một khuôn mặt cười. Lý Mai Mai cạn lời. Ngoài Trường Vĩ ngồi cách cô 2 dãy ghế ra. Em là trong lớp chẳng ai rảnh rỗi mà gửi cho cô mấy tờ giấy xen xua thế này. Cô lờ mờ nhớ lại, Trương Vĩ hình như là người Quách Mỹ Mỹ thầm thích. Nghĩ đến thôi đã thấy nổi da gà. Chẳng lẽ đây chính là lý do cô bị Quách Mỹ Mỹ nhắm vào? Mang linh hồn của người ngoài 40 tuổi, cô thật sự chẳng có chút hứng thú nào với những chuyện này. Một tiết học nhanh chóng kết thúc. Lý Mai Mai vươn vai một cái. Đã lâu rồi cô không học bài. Cùng lúc tiếp thu nhiều kiến thức mới như vậy, cũng thấy hơi quá tải, cần phải tiêu hóa kỹ mới được. Bỗng nhiên, một bóng người tiến đến trước bàn cô. Chính là Quách Mỹ Mỹ. Cô ta nghe các bạn khác kể lại, Lý Mai Mai bị giáo viên tiếng Anh gọi tên là do có người truyền giấy, mà người truyền giấy đó lại chính là Trương Vĩ. Cô ta đã thích Trương Vĩ từ năm lớp 6. Nói chuyện thì anh ta chẳng thèm mang tới, vậy mà lại chủ động viết giấy cho Lý Mai Mai. Cơn giận này cô ta không nuốt trôi được. Không biết từ lúc nào cô ta đã cầm một lọ mực, đột nhiên va mạnh vào bàn của Lý Mai Mai. Mực trên tay đổ òa ra, mực văng tung tóe.
Ngay cả Trần Quyên ngồi bên cạnh cũng bị dính một ít. Xin lỗi nhé, tớ lỡ chân trượt ngã thôi. Sắc mặt Lý Mai Mai trầm xuống. Đây rõ ràng là cố ý. Bình thường mỉa mai vài câu thì thôi, bây giờ còn dám ra tay. Cô mà không phản đòn, cô ta lại tưởng cô dễ bắt nạt. Cô đưa tay cầm ngay lọ mực của mình, đổ thẳng lên đầu Quách Mỹ Mỹ. Cậu làm gì vậy? Thật xin lỗi nhé. Mau lau đi, không lau còn đỡ. Càng lau mực, càng dính đầy mặt, trông hệt như một cục than đen sống vậy. Lý Mai Mai, cậu rõ ràng là cố ý. Cậu là cố ý. Tất nhiên rồi, tôi cũng là cố ý đấy. Nhưng tôi còn giúp cậu lau mực mà, nên cậu còn phải cảm ơn tôi đấy. Lúc này người vây xem ngày càng đông. Quách Mỹ Mỹ hận không thể tìm cái lỗ nào để chui xuống. Cô ta chẳng thèm để ý đến những bạn học đang giúp mình lau mực, đứng dậy chạy biến ra ngoài. Xung quanh Mỹ Mỹ là những tiếng cười nhạo. Hóa ra một Quách Mỹ Mỹ cao cao tại thượng cũng có ngày bị một Lý Mai Mai tầm thường trừng trị cho thảm hại đến mức này. Lý Mai Mai, giáo viên chủ nhiệm bảo cậu lên văn phòng gặp thầy. Không cần nghĩ cũng biết chắc chắn là Quách Mỹ Mỹ đi mách lèo rồi. Đến văn phòng giáo viên chủ nhiệm, chỉ thấy Quách Mỹ Mỹ đã thay đổi trạng thái. Lúc này cô ta đã khóc lóc thảm thiết như hoa lê gặp mưa. Mấy bạn nữ bên cạnh đều đang an ủi cô ta, đồng thời còn đang kể lại sự việc lúc đó cho giáo viên chủ nhiệm. Về việc cụ thể đã xảy ra như thế nào, em nói thử xem sao. Nếu không phải Quách Mỹ Mỹ bắt nạt em trước, em đã không bao giờ ra tay với bạn ấy. Mặt người dơ rồi có thể rửa sạch lại, nhưng sách thì có thể không. Thầy Trường sững người. Đã lâu rồi thầy không thấy học sinh nào quý trọng sách vở như vậy. Sự khao khát tri thức này, sự nâng niu sách vở này thật khiến người ta cảm động. Rốt cuộc là ai ra tay trước? Thầy cho em một cơ hội nữa. Quách Mỹ Mỹ lập tức cúi đầu im bặt. Tình huống này, ai nhìn vào cũng hiểu là Quách Mỹ Mỹ ra tay trước rồi. Còn đâu ra đó làm gì? Sao còn chưa xin lỗi Lý Mai Mai đi? Không thể nào, bố em là giám đốc ngân hàng đấy. Xin lỗi kẻ bán hàng rong sẽ làm tổn hại hình ảnh của bố em. Quách Mỹ Mỹ, đây là trường học, không phải là nơi để khoe khoang mấy thứ hào nhoáng vô nghĩa. Cho dù em là con gái thị trưởng cũng không được. Ngày mai bảo bố em lên đây một chuyến. Chuyện này nhất định phải có cách giải quyết. Nghe thấy bị mời phụ huynh, Quách Mỹ Mỹ liền hoảng hốt. Xin lỗi Lý Mai Mai. Cô ta biết bố mình rất bận, nếu bị chuyện nhỏ này làm mất thời gian, chắc chắn sẽ mắng cô ta một trận tơi bời, còn cắt luôn tiền tiêu vặt nữa. Thầy ơi, đừng mời phụ huynh được không ạ? Em thật sự biết lỗi rồi. Viết bản kiểm điểm 1000 chữ, nộp cho thầy trước khi tan học ngày mai. Quách Mỹ Mỹ mặt mày ủ rột, miễn cưỡng gật đầu. Viết kiểm điểm vẫn tốt hơn là mời phụ huynh. Thầy thấy thành tích của em lúc lên lúc xuống. Nếu gia đình thực sự có khó khăn gì thì cứ nói với thầy, thầy giúp được nhất định sẽ giúp. Trọng tâm của em bây giờ là học, học và học. Nếu cứ tiếp tục như thế này, đến thi lên cấp 3 cũng khó đấy. Thầy ơi, em cảm ơn thầy. Gia đình em không có khó khăn gì đâu ạ. Khi thi trung học năm nay em cũng có lòng tin. Hai cái đồ già khú kia còn vác mặt đến đây à? Nếu không phải vì tôi là người có học thức thì đã vả cho chốt luôn rồi. Cút mau đi. Lần vờn ở đây là muốn ăn cắp bí quyết hay trộm nồi niêu xong chào hà. Người đang gào thét đó không phải ai khác, chính là Trương Tú Lan. Tiếng gào thét ấy khiến quầy hàng vốn đã đông đúc càng thu hút thêm nhiều người đến xem náo nhiệt. Lúc này người chen chúc người, Trương Tú Lan tức đến đỏ cả mặt. Hôm nay bà đi giao rau, lúc đi ngang qua một con phố khác thì phát hiện ra bên đó cũng có một quầy bán lẩu xiên. Bà cố ý đi tới xem một lát. Trời đất ơi, hóa ra lại giống hệt quầy hàng nhà mình. Rõ ràng là học lỏm mà hai người đang giúp việc ở quầy đó lại chính là những người từng làm thuê cho nhà bà. Cơn giận của bà lập tức bùng lên. Khi thấy hai người đó đi tới, bà liền túm lấy họ mà mắng chửi giữa phố. Lý Mai Mai, con đến đúng lúc lắm. Con xem cái loại người con thuê là cái thứ gì thế này. Quầy lẩu cay mở còn lớn hơn cả của con rồi. Mẹ đã sớm biết bọn con còn nhỏ dễ bị lừa gạt chịu thiệt mà. Không chịu nghe lời mẹ, giờ thì hay rồi đó. Sắc mặt Lý Mai Mai không hề thay đổi. Không ngờ cô lại bị vợ chồng chủ nhà lén học lỏm bí quyết. Thảo nào trước đó bà chủ nhà lại nhiệt tình như vậy. Hóa ra là đang quan sát để học lén. Cô còn thật sự tưởng rằng hai người già đó có lòng tốt. Chuyện này có đúng như mẹ cháu nói không? Chỉ là hiểu lầm thôi. Chuyện làm ăn này đâu phải chỉ có mình các người mới được làm. Chẳng lẽ chúng tôi không được làm sao? Đúng là lớn tuổi mà không biết tự trọng.
Ra đâu rồi còn đi học lén bí quyết, tranh giành chuyện làm ăn. Có còn biết liêm sỉ không hả? Đám đông vây quanh đa phần đều ở đó. Nhiều người chưa từng ăn lẩu cay ở quầy này cũng không khỏi bàn tán xôn xao. Cái gọi là bí quyết này, ở thời xưa là bảo vật gia truyền đấy. Vậy mà cũng có người đi học lén. Chẳng qua là thấy người ta làm ăn tốt nên ghen ăn tức ở thôi. Mà phải công nhận là món lẩu cay này bán chạy thật. Một ngày chắc chắn kiếm được khối tiền. Tôi đang thắc mắc sao ở đằng đầu phố kia lại mở một cái quầy y hệt như thế này. Hóa ra là học lẩu mà. Sau này tuyệt đối không thèm đến chỗ họ ăn nữa. Những lời bàn tán của đám đông khiến hai vợ chồng chủ nhà xấu hổ không còn chỗ trốn. Sau này mấy người đừng có lảng vảng quanh quầy của nhà tôi nữa. Nếu không thì đừng trách tôi không khách khí. Chuyện này có báo cảnh sát cũng chẳng ích gì, chỉ có thể chửi bới vài câu cho hả giận. Đối với hành động chửi bới của Trương Tú Lan, Lý Mai Mai cảm thấy rất khâm phục. Nếu là cô thì chắc chắn không làm nổi. Nhưng phải công nhận rằng dù hành động có hơi thô bạo, nhưng ít nhất cũng rất hiệu quả. Đa số mọi người trên phố đều nói sẽ không đến quán kia nữa. Đồng thời, cô cũng thấy may mắn vì Trương Tú Lan đã phát hiện ra chuyện này. Nếu không, đợi đến khi đối phương học hết bí quyết, thì áp lực cạnh tranh của họ sẽ rất lớn. Đợi đám đông giải tán, Trương Tú Lan kéo hai cô con gái sang một bên, bắt đầu giáo huấn, với vẻ mặt hận sắt không thành thép. Đây chính là người mà hai đứa rước về đấy à? Người già rồi thì làm được việc gì chứ? Ăn không ngồi rồi thì thôi đi, lại còn dám lén học công thức bí mật. Thật là làm mẹ tức chết mà. Đó là chủ nhà của tụi con. Chủ nhà, Trương Tú Lan lập tức bừng tỉnh đại ngộ. Hóa ra chuyện trước đây nói ở nhờ nhà bạn học đều là lời nói dối lừa gạt bà. Bà vốn thắc mắc bạn học nào mà tốt thế, cho ở nhờ bao nhiêu ngày như vậy. Hai đứa bây dám thuê nhà trên trấn rồi câu đấy. Tại mỗi ngày đi lại mệt quá nên mới nghĩ đến chuyện thuê nhà. Có phải nếu mẹ phát hiện muộn chút nữa là các con định mua luôn nhà rồi không? Thuê nhà là chuyện lớn như thế, hai đứa con cái lại dám không nói với bà. Dù sao bà cũng là mẹ ruột của chúng, còn chuyện gì mà không thể nói với bà chứ. Trong giây phút này, bà bỗng cảm thấy phí công nuôi con bấy lâu. Lý Đào Đào bị Trương Tú Lan mắng đến mức không dám hé răng, cúi đầu chịu trận. Phải đấy, con cũng đang có ý đó. Dù sao giờ gây gổ với chủ nhà thành ra thế này cũng chẳng ở tiếp được nữa. Con dự định sẽ đi mua một cái mặt bằng, vừa có thể buôn bán vừa có chỗ ở, vẹn cả đôi đường. Mua cái đầu con ấy. Con có biết mặt bằng đắt thế nào không? Cứ thích nói là làm như đúng rồi. Lo mà dọn hàng cho tử tế đi. Hết bày hàng lại đến thuê nhà, giờ còn đòi mua mặt bằng. Nghe thế nào cũng thấy không đáng tin. Thấy Trương Tú Lan sắp nổi cơn thịnh nộ, Lý Mai Mai đành phải lùi một bước. Vậy con thuê mặt bằng là được chứ gì? Thuê. Đây là đang muốn để người ta lừa thêm lần nữa phỏng. Đúng là đầu óc heo mà. Trương Tú Lan tức chắc đi được. Những gì cần nói bà đều đã nói cả rồi. Nhưng bà cảm thấy mình không còn kiểm soát nổi con gái nữa. Ngoài mắng mỏ ra cũng chẳng còn cách nào khác. Hay, thôi bỏ đi. Dù sao hai đứa con cái này cũng kiếm về cho bà được cái xe đạp, đủ để ông ấy khoe khoang khắp làng một thời gian rồi. Chờ sau khi Trương Tú Lan rời đi, Lý Đào Đào kéo Lý Mai Mai sang một bên nói chuyện. Em không định thuê mặt bằng thật đấy chứ? Nghe nói tiền thuê mỗi tháng tận mấy chục đồng. Hoàn toàn không cần thiết. Bây giờ bày sạp bán cũng tốt mà. Thật sự không cần lãng phí số tiền này đâu. Chị à, chuyện thuê mặt bằng là em nói cho mẹ nghe thôi. Thực ra em định mua đứt một căn luôn. Mấy ngày tới chị tranh thủ đi xem thử đi. Lý Đào Đào kinh ngạc đến nỗi suýt rớt cả hàm, nghi ngờ không dám tin. Chị ấy không dám nghĩ tới, thật sự không dám nghĩ tới. Lý Mai Mai quay về phòng trọ. Việc đầu tiên là đi tìm chủ nhà. Chỗ hai vợ chồng này không thể ở tiếp được nữa. Nhưng tiền thuê nhà vẫn chưa hết hạn, cần phải có một kết quả dứt khoát. Chuyện này hôm nay tôi không muốn truy cứu thêm nữa. Nhưng cùng sống chung dưới một mái nhà, rõ ràng là không thể nào nữa. Hai người xem xử lý thế nào đi. Ôi, con gái tôi không có công việc, phải nuôi 3 đứa con. Cuộc sống khó khăn quá, nên hai thân già chúng tôi mới thấy có lỗi với hai chị em cháu. Tiền thuê nhà tôi trả lại hết cho hai cháu được không? Thị trấn chỉ có một con phố chữ thập, là một con phố rất nhỏ. Chuyện hôm nay ầm ĩ lên như vậy, người trên phố cơ bản đều biết hết cả rồi. Sạp hàng của con gái ông ta cũng không bày bán tiếp được nữa. Đúng là mất cả chì lẫn trai. Hiện tại, trong một sớm một chiều tụi cháu cũng chưa tìm được chỗ ở mới, nên phải ở lại thêm vài ngày nữa. Tiền thuê nhà coi như là học phí của hai người đi. Hai ông bà cụ nhìn nhau, vội vàng trả lại tiền thuê nhà trước đó. Lý Mai Mai biết chuyện này là không thể tránh khỏi. Vài chục năm sau, khắp phố phường đều là lầu xiên que.
Chẳng ai biết rõ được là ai học của ai. Nhưng ít nhất người ta sẽ không ăn cắp bí quyết trắng trợn như vậy. Dù sao thì có căn nhà của riêng mình vẫn an tâm hơn. Thoát cái đã đến thứ 6. Lý Mai Mai tan học xong là đến thẳng phòng thuê ngay. Chị cả, tối nay đừng mua nguyên liệu nữa. Ngày mai chúng ta nghỉ một ngày đi. Vậy em cứ nghỉ đi. Chị cả một mình cũng có thể lo liệu được. Ngày mai là cuối tuần, lúc làm ăn tốt nhất đấy. Nghỉ một cái là lỡ mất hơn 1.000 tệ rồi. Lý Đào Đào tiếc tiền lắm. Ngày mai nghỉ đúng lúc để đi xem mặt bằng. Chị quên rồi sao? Tuần này không có hai bác chủ nhà giúp đỡ. Chị cả thực sự là quá mệt rồi. Cũng nên nghỉ ngơi một chút thôi. Em định làm thật à? Chứ còn sao nữa ạ? Lý Mai Mai biết rõ chị cả chắc chắn vẫn chưa đi xem mặt bằng. Hết cách rồi, chỉ có thể ngày mai đích thân đi xem thôi. Trấn Bảo Tháp không lớn. Cửa hàng đa số đều là nhà tự xây. Có chỗ là nhà lầu, có chỗ vẫn là nhà cấp 4. Hai chị em chưa đầy một buổi sáng đã đi xem qua hết các cửa hàng có thể thấy. Mới bước sang năm 911, giá nhà trong trấn tầm khoảng 200 tệ. Tuy nói là không đắt, nhưng ở thời đại này thu nhập cũng không cao. Vì thế người mua nổi cũng chẳng có bao nhiêu. Xem qua khoảng hơn 10 cửa hàng rộng chừng 50 m². Tùy vào vị trí địa lý mà giá cả khác nhau. Cái đắt nhất hơn 1 vạn, cái rẻ thì hơn 8.000. Lý Mai Mai cuối cùng đã chọn một cửa hàng ở góc đường. Con phố hiện đang náo nhiệt này, đợi vài năm nữa sẽ trở thành phố cũ. Giá nhà cũng mãi không tăng lên được. Con cửa hàng cô chọn nằm ngay trên đường lớn ven trấn. Sau này nơi đây sẽ là con đường huyết mạch để ra khỏi trấn. Giá nhà tự nhiên cũng sẽ cao nhất trấn. Đến lúc đó bán đi cũng kiếm được một khoản. Mai Mai à, chỗ này đâu phải phố chính. Giá cả cũng chẳng rẻ chút nào. Chút tiền này của chúng ta mua nổi không? Chẳng phải hiện giờ trong tay chúng ta có hơn 1 vạn tệ sao? Tính theo mức giá 200 một m², mua một mặt bằng rộng khoảng 50 m là đủ rồi. Hay là thôi đi, đợi đến khi hết hạn thuê thì chúng ta đổi chỗ khác thuê tiếp. Bán vỉa hè vẫn khá tốt. Trước đây bỏ hơn 300 tệ mua xe đạp, chị ấy đã thấy quá táo bạo rồi. Giờ còn giấu bố mẹ bỏ ra 1 vạn mua mặt bằng. Việc này đúng là điên rồ quá. Chị cả, chúng ta mua cửa hàng không chỉ để bán lẩu xiên, coi như đầu tư bất động sản cũng rất tốt. Hơn nữa cửa hàng là của mình. Lúc nấu nước dùng hay gì đó cũng không lo có ai đến học lỏm. Đợi sau này kiếm được tiền rồi, chúng ta lại lên huyện mua thêm một căn. Tóm lại đầu tư bây giờ là một vốn 4 lời. Được rồi, em tự xem mà làm đi. Khi họ tìm thấy chủ nhà và bày tỏ ý định, chủ nhà cũng giống như thái độ của nhân viên ngân hàng trước đó. Chuyện lớn như thế này, nhất định phải để phụ huynh đến mới được. Nếu không đến lúc phụ huynh can thiệp vào lại rắc rối. Chú ơi, bố mẹ cháu đều đã lớn tuổi rồi. Bình thường mọi việc trong nhà đều do cháu quyết định. Chú yên tâm, tiền trao cháu múc. Chỉ cần hợp đồng có hiệu lực thì sẽ có giá trị pháp lý. Lý Đào Đào đã 18 tuổi rồi, cộng thêm đã bước chân ra ngoài xã hội vài năm, trên người không còn vẻ non nớt của trẻ con nữa. Chủ nhà cau mày suy nghĩ hồi lâu, cuối cùng cũng gật đầu. Được rồi, các cháu đợi một lát. Chú lên trần đóng cái dấu công chứng rồi quay lại. Đến lúc ký tên vào hợp đồng, Lý Đào Đào lại do dự. Mai Mai, em ký đi. Ai ký tên vào chỗ đóng dấu trên hợp đồng thì nhà đó là của người đó. Vì nhờ có em gái mới có tiền mua nhà. Căn nhà này đương nhiên thuộc về em gái rồi. Chị à, chị với em mà còn phân chia rõ ràng thế sao? Cứ viết tên chị là được rồi. Đều như nhau cả mà. Lý Đào Đào biết rõ không cãi lại được em gái. Chị không nói thêm gì nữa, cúi đầu viết tên vào. Nhưng cái tên được viết chính là Lý Mai Mai. Mỗi bên giữ một bản hợp đồng. Sau khi giao đủ 8.500 tệ, kể từ lúc này căn nhà đã thuộc về họ. Nhìn vào tờ giấy chứng nhận sở hữu nhà, Lý Đào Đào sững sờ hồi lâu không thốt nên lời. Trước kia cả năm chỉ kiếm được hơn 1.000 tệ. Giờ đây chị ấy lại bỏ ra gần 1 vạn tệ để mua nhà. Cứ như là đang nằm mơ vậy. Trọng sinh về thập niên 90, tôi dựa vào việc bán lẩu xiên, bỏ ra 8.500 tệ để mua đứt một mặt bằng. Chủ nhà không làm khó các con chứ? Khi nào thì dọn đi? Đã tìm được cửa hàng mới chưa? Chủ nhà không nói gì ạ. Đợi đến khi hết hạn hợp đồng thì chúng con sẽ dọn đi. Cửa hàng thì đã thuê xong rồi. Nhưng Lý Mai Mai biết rõ, việc thuê cửa hàng không thể giấu được Trương Tú Lan. Dù sao mỗi ngày Trương Tú Lan đều đến giao rau. Sớm muộn gì cũng sẽ phát hiện thôi. Chuyện là thế này à? Sao con cứ nói nhát cứng như nặn kem đánh răng thế? Là vì cửa hàng vẫn cần phải sửa sang lại nữa. Không có tiền thì sửa sang cái gì? Nhà của người khác mà sửa sang thì phí tiền lắm.
Đã bảo các con đừng có thuê rồi, cứ nhất quyết đòi thuê, đúng là cánh cứng rồi nên không nghe lời nữa. Đừng để ý đến mẹ con, các con cứ yên tâm làm ăn đi. Bố sẽ hết lòng ủng hộ các con. Một lát sau, Trương Tú Lan đi rồi quay lại, lấy ra 3 tờ tiền 100 tệ mẫu cũ, bột một cái, đặt lên bàn. Bố mẹ không có năng lực, chỉ có thể giúp con được bấy nhiêu thôi. Cầm lấy số tiền này mà sửa sang đi. Lý Đào Đào hoàn toàn sững sờ. Chị ấy không ngờ rằng một Trương Tú Lan vốn luôn khắt khe với họ, lần này lại chủ động bỏ tiền ra ủng hộ họ, sửa sang cửa hàng, mà còn đưa tận 300 tệ. Đây có còn là bà mẹ đẻ keo kiệt của mình không vậy? Lý Mai Mai cũng ngẩn người ra. Cô vừa nói thiếu tiền, thực chất là không muốn Trương Tú Lan hỏi xin tiền mình, nên mới cố tình than nghèo kể khổ. Vạn lần không ngờ tới Trương Tú Lan lại chủ động đưa tiền ra. Đây là lần đầu tiên cô thực sự cảm nhận được sự quan tâm của Trương Tú Lan. Mai Mai à, Đào Đào à, đừng thấy mẹ các con bình thường keo kiệt, đó đều là để dành cho các con đấy. Chẳng phải đợi đến lúc các con có việc cần dùng, những gì cần bỏ ra, bà ấy chẳng phải cũng đã lấy ra. Có trách thì trách trà các con vô dụng, không cách nào giúp các con trải sẵn đường đi. Uống rượu của ông đi. Nói nhiều thật đấy, sau này nhé. Các con muốn làm gì? Nguyên liệu nấu chín gì đó, thái thịt, xin thịt thì cứ tìm mẹ các con. Ai kiếm mà chẳng là kiếm. Con sợ để mẹ ruột các con được lợi hay sao? Thật ra cũng không lạ khi Trương Tú Lan chủ động bỏ tiền ra. Suy cho cùng, lòng bàn tay hay mu bàn tay đều là thịt. Con gái vừa kiếm được tiền đã biết mua xe đạp cho bà. Dù miệng thì xót tiền, nhưng trong lòng dù sao cũng thấy ấm áp. Đó là tấm lòng của con gái. Giờ con gái gặp khó khăn, nói gì thì nói cũng phải giúp một tay. Quan trọng hơn là trong lòng bà đang nung nấu một ý chí, muốn lấn át kẻ đã học lén bí quyết làm ma tăng kia. Chỉ cần con gái mở được cửa hàng, đẳng cấp được nâng cao, tên bán hàng rong đó chắc chắn không bị kịp. Ngày hôm sau, ba mẹ con dọn hàng sớm. Mẹ đã đầu tư tiền sửa sang cho các con rồi, dù sao thì cũng phải dẫn mẹ đi xem cửa hàng trông thế nào chứ. Trương Tú Lan miệng thì nói vậy, nhưng thực chất là muốn nắm rõ tình hình trước, để sau này tiện giúp giao hàng. Chủ yếu nhất vẫn là lo các con bị lừa. Lý Đào Đào lấy chìa khóa, ba mẹ con cùng đi bộ về phía cửa hàng nhỏ. Mở cửa ra, một mùi bụi bặm nồng nặc sộc vào mũi. Mai Mai, cái này bao nhiêu tiền một tháng? 20 tệ ạ. Cái gì? Cái chỗ rách nát này mà thu 20 tệ á? Lại còn phải tự bỏ tiền sửa sang. Chủ nhà đâu? Mẹ đi tìm ông ta. Mẹ ơi, mẹ nói khẽ thôi. Mẹ đừng nhìn cửa hàng người khác diện tích lớn, có sẵn nội thất. Chỗ này của tụi con, thuê đủ 1 năm được tặng thêm 1 năm tiền thuê đấy. Tìm đâu ra việc tốt như thế này chứ? Trương Tú Lan nghe nói thuê chọn 1 năm được tặng thêm 1 năm tiền thuê, lúc này mới gật đầu. Ánh mắt lại bắt đầu nhìn quanh quất khắp căn phòng, như thể đang tính toán điều gì đó. Mai gọi bố con đến sửa lại mấy cái tủ gỗ này, chắc là vẫn còn dùng được. Còn mảng tường này nhất định phải quét vôi trắng, nếu không nhìn chẳng sang trọng gì cả. Việc này mẹ rành lắm, còn cả bàn ghế các thứ nữa. Bố con cũng biết sửa đấy, đừng lãng phí tiền đi mua đồ mới làm gì. Đào Đào, con cầm bút ghi lại giúp mẹ với, kẻo về nhà lại quên mất. Mai Mai, em xem mẹ có phải đã thay đổi rồi không? Lý Mai Mai, ánh mắt phức tạp nhìn theo bóng lưng bận rộn của Trương Tú Lan, thầm nghĩ trong lòng, kiếp trước nhà nghèo nên Trương Tú Lan luôn tính toán chi ly từng đồng một. Nhưng kiếp này, điều kiện gia đình đã khá hơn, tính cách con người dường như cũng đang phát triển theo hướng tốt đẹp hơn. Hai đứa đứng đầu ra đó làm gì? Con không mau qua đây giúp một tay. Căn phòng này trước đây chắc là dùng để chứa đồ đạc lặt vặt. Ba mẹ con bận rộn suốt cả buổi, cuối cùng cũng dọn dẹp sạch sẽ đống rác rưởi không dùng đến. Phần còn lại chỉ chờ bắt tay vào sửa sang thôi. Chiều tối, Trương Tú Lan mãn nguyện đạp xe chuẩn bị về nhà. Khi đi ngang qua tiệm tạp hóa đầu thôn, bà thấy có dăm ba người phụ nữ đang đứng buôn chuyện trước cửa. Khi Trương Tú Lan tiến lại gần, mấy người đó cũng nhìn rõ người đang đi tới, liền nhao nhao chào hỏi. Ô, Tú Lan đi giao về đấy à? Sao lại về muộn thế này? Chẳng là đứa lớn với đứa thứ hai đang làm ăn trên trấn. Sợ tôi về muộn không có cơm ăn, nên cả nhà kéo nhau đi ăn tiệm, vì thế nên mới hơi trễ một chút. Mấy cái quán trên trấn đó á? Đừng có đua, vừa dở lại vừa rẻ tiền. Có mời tôi đi ăn tôi cũng chẳng thèm. Thấy chị dâu họ Lý nhảy vào cà khịa, mấy người phụ nữ bên cạnh lập tức nổi hứng hóng hớt. Đúng lúc đang giàu vì không có chuyện gì để tán gẫu. Thế này thì có kịch hay để xem rồi. Chẳng phải là vì cháu gái chị giờ đã có tiền đồ rồi sao? Nếu không thì dựa vào hạng quê mùa như tôi,
Cả đời này cũng chẳng dám đi ăn đâu. Trương Tú Lan thầm nghĩ trong lòng. Bây giờ đã khác xưa rồi. Những gì chị dâu cả từng được trải nghiệm, Trương Tú Lan giờ đây cũng có thể dần dần tiếp cận được. Bán mấy món ăn vặt mà cũng gọi là có tiền đồ à? Chỉ có hạng chưa thấy sự đời như thì mới nghĩ thế thôi. Vũ Đình nhà chúng tôi ở thành phố phát triển nhất phương Nam. Đó mới gọi là có tiền đồ thực sự. Đi thôi, về nhà tắm rửa rồi đi ngủ.